Một mẹ có thể nuôi được 10 con, mà 10 con không nuôi nổi một mẹ. Lúc mà mẹ ấy còn sống, mẹ ấy còn khỏe thì tranh nhau. Bởi vì khi mẹ còn khỏe, còn giúp ích được một mẹ già bằng 3 đứa ở. Mẹ già ở với mình thì có người trông nhà này, mà không phải thuê ô xin. Đôi khi ô xin còn sợ mất trộm. Nhưng mẹ già thì mẹ nào đi lỡ lòng lấy của con. Rồi mẹ mà trông cháu, tức là bà trông cháu thì quá tốt rồi. Ô xin kia nó còn đánh con mình, nhưng bà lỡ lòng nào mà đi đánh cháu. Rồi ô xin nó làm việc thì nó làm qua qua, còn mẹ làm là mẹ làm cho con cơ mà. Cho nên một mẹ già bằng 3 đứa ở là như thế. Vì thế mà đôi khi chúng ta nghĩ theo kiểu đầu óc vụ lợi, bà còn khỏe, ông còn khỏe thì cứ vơ về mình. Nhưng khi ốm yếu bắt đầu đùn đẩy cho nhau. Khi ốm yếu bắt đầu đẩy cho nhau như một quả bóng. Khi còn hơi thì đá chỗ nọ đá chỗ kia, nhưng khi xịt hơi rồi thì đá góc này vứt góc khác. Bố mẹ được ví như một quả bóng xịt hơi khi không còn tác dụng. Thưa quý cụ, quý ông bà cùng toàn thể anh chị em rất thân mến, có người ta bảo rằng 3 tội lớn nhất của đời người chính là bất hiếu, bất nhân và bất nghĩa. Bất hiếu tức là không có hiếu đối với đấng sinh thành nên mình. Bất nhân tức là đối xử với nhau không có tính người. Người với người đối xử với nhau không có nhân tính. Và bất nghĩa tức là đối xử với nhau không có tình nghĩa gì hết. Con đối xử với bố mẹ không có tình nghĩa, vợ chồng đối xử với nhau không có nghĩa vợ chồng, anh chị em đối xử với nhau không có tình huynh đệ, tình anh em, tình máu mủ ruột thịt. Làng xóm đối xử với nhau không có tình làng nghĩa xóm, bạn bè đối xử với nhau không có tình bạn. Những người như thế là bất nghĩa. 3 tội lớn nhất của đời người chính là bất nhân, bất hiếu và bất nghĩa. Trong 3 tội đó thì tội bất hiếu chính là tội lớn nhất. Tại sao? Bởi vì bất hiếu là không có hiếu đối với đấng sinh thành nên mình. Bố mẹ 9 tháng cưu mang, 3 năm bú mớm, biết bao nhiêu là vất vả. Từ khi mà mang bầu, nằm cũng không dám nằm sấp, mà phải nằm nghiêng để cho con đỡ bị tức ngực. Bú mớm cũng thế. Ấy thế mà nhiều khi sinh con ra, biết bao nhiêu là vất vả, nhưng đứa con ấy nó lại không một ngày trả hiếu cho. Đấy là tội bất hiếu, tội lớn nhất. Vì thế mà những người xưa người ta nói rằng bách thiện hiếu vi tiên. Bách có nghĩa là 100, thiện có nghĩa là đức tính tốt, vi tiên có nghĩa là đứng đầu. Trong 100 nhân đức, trong 100 đức thiện, tức là những đức tính tốt đẹp, thì chữ hiếu đứng đầu. Làm người hiếu nghĩa đi đầu, hiếu cha, hiếu mẹ, việc gì cũng xong. Cho nên chữ hiếu và tội bất hiếu chính là tội lớn nhất, tội quan trọng nhất của một đời người. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Khi nhắc đến chữ hiếu, dân tộc Việt Nam chúng ta là một dân tộc trọng chữ hiếu. Bởi vì ai trong chúng ta cũng có một nơi, một chốn đặc biệt, một chỗ để chúng ta đi về, chính là gia đình của chúng ta, bố mẹ, anh chị em chúng ta. Nơi đó có người cha, người mẹ. Thế nhưng nhiều lúc chúng ta lại không nhớ đến tổ tiên, cội nguồn của mình.
thì đấy là một tội lớn. Nếu mà ai bất hiếu thì người đó không còn phải là con người, bởi vì không nhớ đến gốc gác của mình, không nhớ đến tổ tiên cội nguồn của mình, thì làm sao người đó trở thành một con người được? Cho dù là chủ tịch nước, cho dù là Đức Giáo Hoàng, hay cho dù bất kỳ ai đi nữa, thì đều được sinh ra từ trong bào thai của một người phụ nữ, đều được phải có bố có mẹ mới có thể sinh được, đều có nguồn gốc cội nguồn của mình. Chính vì thế mà quên đi nguồn gốc, quên đi tổ tiên, quên đi nguồn cội của mình, thì người đó không còn phải là con người nữa, mà bỏ đi chữ người, tức là mất tính người, chỉ còn chữ con, đồng hạng với các con nọ con kia. Cho nên một người mà không còn nhớ đến quê hương, không còn nhớ đến gốc gác của mình, không còn nhớ đến tổ tiên ông bà cha mẹ của mình, thì người đó không còn phải là con người. Trong đạo Công giáo chúng ta còn nâng chữ hiếu lên một bậc, bởi vì trong 10 điều răn Chúa dạy chúng ta, 3 điều răn đầu quy hướng về Thiên Chúa và 7 điều răn sau quy hướng về con người, thì điều răn đầu tiên, tức là điều răn thứ tư trong 7 điều răn, trong 10 điều răn, Chúa dạy chúng ta gì? Chúa dạy chúng ta hãy thảo hiếu đối với ông bà cha mẹ, hay dịch sát nghĩa là ngươi không được bất hiếu đối với ông bà cha mẹ ngươi đấng sinh thành nên ngươi. Điều răn đầu tiên đối với nhau, Chúa bảo chúng ta không được bất hiếu đối với ông bà cha mẹ. Trong giáo lý Hội Thánh Công giáo cũng dạy rằng, hỏi con cái phải có bổn phận gì đối với ông bà cha mẹ? Thưa, con cái phải có bổn phận hiếu thảo đối với ông bà cha mẹ, không chỉ khi các ngài còn sống, mà ngay cả lúc các ngài đã qua đời. Hiếu thảo là yêu thương, là tôn trọng, là giúp đỡ, là nâng đỡ nhau. Chính vì thế mà ngươi phải hiếu thảo đối với tổ tiên ông bà cha mẹ của ngươi, nói chung là đấng sinh thành nên ngươi, lúc mà các ngài còn sống và ngay cả khi các ngài đã qua đời. Chính vì thế mà người Công giáo chúng ta đã dành riêng ra một tháng 11 để mà kính nhớ tổ tiên. Nếu nói như đạo Phật, họ có một tháng 7 là tháng Vu Lan báo hiếu để nhớ đến những đấng sinh thành nên mình, thì người Công giáo chúng ta cũng có một tháng, đó chính là tháng 11 để mà kính nhớ tổ tiên ông bà cha mẹ. Người Công giáo chúng ta, thánh lễ nào chúng ta cũng có xin Chúa thương nhớ đến các bậc tổ tiên ông bà cha mẹ, anh chị em thân bằng quyến thuộc chúng con đã ly trần. Cho dù thánh lễ đó là lễ trọng hay lễ thường, cho dù lễ đó là lễ đông người hay lễ ít người, cho dù lễ đó là Đức Giáo Hoàng hay một linh mục bình thường dâng, thì đều phải nhớ đến và đọc cái câu đó. Xin Chúa nhớ đến tổ tiên ông bà cha mẹ, không phải là tổ tiên ông bà cha mẹ của vị linh mục, mà là tổ tiên ông bà cha mẹ của tất cả mỗi người chúng con đã ly trần. Như thế thánh lễ nào cũng là thánh lễ mà chúng ta mời gọi được nhớ đến tổ tiên ông bà cha mẹ. Trong 3 ngày Tết là 3 ngày vui chứ gì, là 3 ngày mà người ta ăn chơi, 3 ngày người ta gặp gỡ nhau vui vẻ, thì người Công giáo lại dành riêng ra một ngày, đó là ngày mùng 2 Tết để kính nhớ tổ tiên ông bà cha mẹ. Cho nên có nhiều người, người ta bảo người Công giáo là người không thờ cúng tổ tiên, vì thờ Chúa cho nên bỏ tổ tiên ra bên ngoài. Chúng ta là những người đi đạo, chúng ta là những người hiểu đạo, hiểu giáo lý của Chúa, chúng ta phải giải thích cho họ như thế. Thưa không, người Công giáo chúng tôi không phải là thờ Chúa mà bỏ tổ tiên.
Người Công giáo chúng tôi thờ Chúa là cội nguồn sinh ra tổ tiên chúng tôi. Đồng thời người Công giáo chúng tôi cũng thờ tổ tiên ông bà cha mẹ, bởi vì chính ông bà cha mẹ là người đại diện Chúa sinh thành dưỡng dục chúng tôi ở trần gian này. Vì thế mà người Công giáo chúng tôi có một tháng 11 này, người Công giáo chúng tôi có một ngày mùng 2 Tết này, người Công giáo chúng tôi ngày nào cũng nhớ đến tổ tiên ông bà cha mẹ, chứ không phải chỉ nhớ đến tổ tiên ông bà cha mẹ ngày rằm hay là ngày mùng 1 như bên kia đâu. Chính vì thế mà nhiều người bảo: thưa cha, con sợ lấy vợ bên đạo lắm, con sợ theo đạo lắm, bởi vì sợ mất tổ tiên. Nếu ai đó nói như thế, hiểu đi đạo là mất tổ tiên, là hiểu sai về đạo Công giáo, là hiểu mơ hồ và không hiểu gì về giáo lý của đạo Công giáo. Người Công giáo chúng ta rất thờ cúng tổ tiên. Đó là điều mà chúng ta phải xác tín. Tuy nhiên, nhìn vào đạo hiếu ngày hôm nay, chúng ta thử xem đạo hiếu dường như ngày hôm nay mai một mất rồi. Nhiều khi chữ hiếu ngày hôm nay nó không còn giống như chữ hiếu của ngày xưa, bởi vì chính những người con đôi khi vì vụ lợi, vì vật chất, vì ích kỷ, cho nên đối xử với bậc sinh thành không phải là bổn phận, mà chỉ là cho tròn cái kiểu như là trách nhiệm thôi, chứ không phải là bổn phận phải báo hiếu. Chúng ta thấy có biết bao những trường hợp đau lòng. Nói ra thì đúng thật, những điều trông thấy mà đau đớn lòng, bởi vì chính con cái đã không biết báo hiếu đối với cha mẹ. Có những người, có những gia đình và có những dòng tộc, anh em một mẹ có thể nuôi được 10 con, mà 10 con không nuôi nổi một mẹ. Lúc mà mẹ ấy còn sống, mẹ ấy còn khỏe thì tranh nhau, anh nhận nuôi, em nhận nuôi. Bởi vì sao? Bởi vì khi mẹ còn khỏe, còn giúp ích được thì tranh nhau. Chính vì thế mà người ta mới nói một câu mà có vẻ như đau lòng: một mẹ già bằng 3 đứa ở. Bởi vì mẹ già mà ở với mình thì tốt quá rồi. Mẹ già ở với mình thì có người trông nhà này, mà không phải thuê ô xin. Đôi khi ô xin còn sợ mất trộm, nhưng mẹ già thì mẹ nào đi lỡ lòng lấy của con. Mẹ trông nhà là an tâm quá rồi. Rồi mẹ mà trông cháu, tức là bà trông cháu, thì quá tốt rồi. Ô xin kia nó còn đánh con mình, nhưng bà lỡ lòng nào mà đi đánh cháu, tốt quá. Rồi ô xin nó làm việc thì nó làm qua, còn mẹ làm là mẹ làm cho con cơ mà. Cho nên một mẹ già bằng 3 đứa ở là như thế. Nhưng con thì con nói một mẹ già không phải bằng 3 đứa ở, mà một mẹ già bằng 10 đứa ở. Vì thế mà đôi khi chúng ta nghĩ theo kiểu đầu óc vụ lợi, bà còn khỏe, ông còn khỏe thì cứ vơ về mình. Nhưng khi ốm yếu bắt đầu đùn đẩy cho nhau. Khi ốm yếu bắt đầu đẩy cho nhau như một quả bóng. Khi còn hơi thì đá chỗ nọ đá chỗ kia, nhưng khi xịt hơi rồi thì đá góc này vứt góc khác. Bố mẹ được ví như một quả bóng xịt hơi khi không còn tác dụng. Đó, đạo làm con là như thế đấy. Nhiều khi chúng ta trông thấy mà đau đớn lòng. Có nhiều trường hợp con cái gia đình bắt đầu chia lịch để mà nuôi mẹ. Chia lịch để mà nuôi mẹ 30 ngày 4, 7, 28 4 tuần, mỗi tuần 7 ngày. Vậy thì anh cả nuôi 1 tuần, anh 2 nuôi 1 tuần, anh 3 nuôi 1 tuần, cô út nuôi 1 tuần. 4, 7, 28. Vậy thì còn 2 ngày mẹ ở đâu? Tôi chưa đến lịch, anh hai chưa đến lịch, cô út cũng chưa đến lịch. Vậy thì 2 ngày đó mẹ ở đâu? Chúng ta thử thấy đấy là những thực tế mà chúng ta phải nhìn vào để thấy chữ hiếu ngày hôm nay. Nói không phải như thế là để chúng ta nói xấu, nhưng nói như thế là để chúng ta rút ra bài học cho mình. Những ai còn cha còn mẹ
đó là còn một chỗ để đi về. Khi mất cha mất mẹ rồi, chúng ta không còn chỗ nào mà về. Mà chúng ta có ngày Tết, chúng ta có về thì cũng chỉ là về nhà anh cả, anh hai thôi, chứ không phải là về nhà mình. Bố mẹ đã mất rồi, chẳng còn chỗ nào mà đi về nữa đâu. Cho nên người ta bảo hạnh phúc cho những người con nào mà hiện bây giờ còn nhận được hai cuộc gọi. Một cuộc gọi của bố và một cuộc gọi của mẹ. Khi mất đi rồi thì lấy ai mà gọi. Nhưng hạnh phúc cho những đứa con nào gọi được nhận điện thoại của bố và cũng được nhận điện thoại của người mẹ. Chính vì thế mà chúng ta thấy đạo hiếu ngày hôm nay bị mai một. Hơn bao giờ hết giáo hội cho chúng ta mừng lễ ngày mùng 2 này để khơi lại cho chúng ta nguồn của đạo hiếu. Hãy trở về cội nguồn của mình là Thiên Chúa và đồng thời phụng dưỡng ông bà cha mẹ, bởi vì ông bà cha mẹ là người đại diện Chúa nâng đỡ dưỡng dục chúng ta. Dù ông bà cha mẹ như thế nào đi chăng nữa thì vẫn là bố mẹ sinh thành nên mình. Đêm đêm con chắp tay cầu cho cha mẹ sống đời với con. Khi đứng sinh thành, sinh con ra trong đời, cảm ơn Chúa Trời cho con làm người. Phải sống thế nào để cha đừng buồn, phải sống thế nào để mẹ được vui. Tình cha bao la như núi cao ngang trời, tình mẹ rộng lớn như biển cả mênh mông. Chỉ mong cho con khôn lớn lên người, chỉ mong nhìn thấy nụ cười của con. Dù cha ra sao vẫn là đấng sinh thành, dù mẹ ra sao vẫn mang nặng đẻ đau. Chỉ một giây thôi, nhắm mắt quên cuộc đời, hãy suy nghĩ lại những việc làm của ta. Chỉ một giây thôi, nhắm mắt quên tất cả, nghĩ tới cha mẹ vẫn đang đong đầy yêu thương. Chỉ một giây thôi, nhắm mắt quên cuộc đời, hãy suy nghĩ lại con tìm mẹ nơi đâu. Chỉ một giây thôi, nghĩ tới cha một lần, dấu vết chân chim vẫn đang từng ngày mong con. Đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Nước biển mênh mông không đong đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kín công cha. Nuôi con cho được vuông tròn, mẹ thầy giàu dãi xương mòn gối long. Vì con cha mẹ hao gầy, lưng cong vú xếch vì mày con ơi. Ai còn mẹ xin đừng làm mẹ khóc, đừng để buồn nên mắt mẹ nghe không. Ai còn cha cũng đừng làm cha khóc, để con đừng rơi nước mắt muộn màng. Đó là những lời thơ chắc hẳn sẽ đi vào lòng mỗi người chúng ta khi chúng ta nghĩ đến công ơn sinh thành của cha mẹ. Có thể cha mẹ chúng ta vẫn còn sống, nhưng chúng ta chưa một ngày báo đáp. Hãy báo đáp khi chúng ta còn thời giờ. Có thể cha mẹ chúng ta đã khuất, hãy cầu nguyện, hãy dâng những việc lành để chỉ cho ông bà cha mẹ. Và đừng quên, khi ông bà cha mẹ đã khuất rồi thì đừng quên, bởi vì khi chúng ta quên đi người đã khuất là chúng ta làm cho họ chết thêm một lần nữa. Amen.